Công an truy tìm người đàn ông mặt bôi đen, tay cầm đầu gà bí hiểm khiến dân Hà Nội xôn xao 2 ngày qua. Theo chia sẻ trên nhiều diễn đàn, hiện ở Hải Phòng, Hà Nội đang xuất hiện một nhóm người mặc đồ đen, bôi đen mặt, ăn mặc giống hệt nhau, tay cầm đầu gà và xúc xích đi đến từng nhà xin ăn. Ăn xin thật hay co thì chưa biết nhưng có những hành động rất khiếm nhã với chủ nhà như nhổ nước bọt, vẩy cái gì đó vào người, vân vân. Đặc biệt là nhóm này chia nhau hoạt động khắp nơi cùng một lúc, gây sợ hãi cho trẻ nhỏ. Hơn cả ăn cướp, chiêu trò của bọn nó là bôi đen hết mặt, mồm ngậm 2 quả gì đó cho tều mồm ra để khó nhận diện, tay cầm cái cổ gà với mấy xiên thịt gì đó, lao thẳng vào nhà người ta xin tiền. Nhà nào chỉ có phụ nữ với trẻ con ở nhà, hoặc bà già thì xác định luôn, xin tiền không cho là nó sẵn sàng lao vào đánh người ta ngay lập tức, hoặc bỏ bùa ngải làm người ta ngu muội rồi bắt cóc trẻ con. Mọi người cẩn thận, ở nhà thì cũng khóa cổng chốt cài, Tết đến nơi rồi bọn nó làm liều lắm. Thông tin này chuẩn không thì chưa rõ nhưng nay tôi mới xem một clip, đúng là có một tên áo đen mặt đen đến hiệu thuốc xin tiền, khi chủ thuốc không cho nó tát bà ý một phát. Bà chủ quầy sợ quá phải gọi điện cầu cứu, lát sau một người đàn ông ra thì nó mới bỏ đi. Cũng theo thông tin được chia sẻ, mấy ngày qua người đàn ông này thường xuất hiện ở những nơi đông người trên địa bàn quận Hà Đông, Hà Nội. Khi xuất hiện ở khu vực các cổng trường học, người này trên tay thường cầm theo một chiếc đĩa, kèm theo đó là chiếc xúc xích rồi mời người khác, trong đó có cả học sinh ăn. Để tìm hiểu thông tin trên, ngày 4 tháng 12, phóng viên đã có mặt ở những nơi người đàn ông lạ mặt này xuất hiện để ghi nhận thực hư sự việc. Tại khu vực gần trường tiểu học Nguyễn Du, phường Văn Quán, quận Hà Đông, người dân nơi đây xác nhận có bắt gặp người đàn ông mặc đồ đen xuất hiện tại khu vực cách đây 2 hôm. Một phụ nữ bán nước trẻ gần trường tiểu học Nguyễn Du cho biết, vào trưa ngày 2 tháng 12, bà thấy một người đàn ông xuất hiện tại địa bàn với bộ dạng khá đặc biệt. Người này mặt đen ngòm, trong miệng ngậm một vật gì đó khiến hai bên má bị phồng to, đầu đội mũ và một tay cầm chiếc xúc xích, cùng cái đầu gà, tay còn lại cầm một vật giống đĩa màu đen trong đó có tiền. Sau đó anh ta còn đưa cái xúc xích đang cầm ở tay nhưng không ai dám cầm, người phụ nữ bán nước trẻ kể. Còn tại khu vực cổng trường trung học cơ sở Văn Yên, phường Phúc La, quận Hà Đông, Hà Nội, nhiều người dân và bán hàng rong tại đây xác nhận người đàn ông bí ẩn này xuất hiện 2 ngày ở khu vực này. Tuy nhiên, từ sáng ngày 4 tháng 12 đến chiều cùng ngày thì lại không thấy đâu. Theo nhận định của một số người bán hàng rong gần trường trung học cơ Văn Yên, người đàn ông bí ẩn trên có nhiều hành động lạ, lầm ly ít nói và chỉ xuất hiện lúc đông người, giờ học sinh tan học. Trao đổi với phóng viên về người đàn ông bí hiểm xuất hiện tại địa bàn, một vị lãnh đạo công an phường Phúc La cho biết, trong sáng nay, công an phường Phúc La cũng đã tung quân để đi tìm người đàn ông bí hiểm trên nhưng không gặp. Theo lãnh đạo công an phường Phúc La, tính đến thời điểm hiện tại, phường chưa nhận được trình báo nào của người dân về những hành vi vi phạm pháp luật của người đàn ông trên. Tuy nhiên, sau khi thấy hình ảnh người này trên mạng xã hội và thông tin xuất hiện trên địa bàn phường Phúc La nên công an phường chủ động nắm bắt thông tin để phòng ngừa. Về thông tin người này bắt cóc trẻ em hay tâm thần, chúng tôi không dám khẳng định điều gì. Nếu người này còn xuất hiện ở phường, đơn vị sẽ mời về trụ sở khai thác nhân thân sau đó mới có thể cung cấp chi tiết được. Nhưng quan điểm cá nhân tôi thì không phải bắt cóc, bởi chẳng ai có ý định bắt cóc lại làm bản thân mình nổi bật như vậy cả. Hiện chúng tôi vẫn đang tiếp tục nắm bắt thông tin, vị lãnh đạo công an phường Phúc La chia sẻ. Qua đây fanpage Công luận TV cũng khuyến cáo, nếu phát hiện những trường hợp này báo ngay cho cơ quan công an và chính quyền để có biện pháp ngăn chặn. Cảm ơn các bạn đã xem kênh và đừng quên đăng ký để theo dõi những video mới nhất trên kênh của chúng tôi.